Tập 1. Chương 0, gió đưa lối cho chúng ta gặp nhau. Trung úy Ueyo, bàn bên kia trông cũng ổn áp đó. Bàn nào? Trung sĩ Quét. Bàn bên trái, gần bờ sông ấy. Cô gái đó từ lúc vào quán cứ nhìn cô cười cười suốt, cô không để ý sao? Không để ý, tôi không quan tâm mấy chuyện này. Ueyo đáp lại bằng giọng điệu bình thản, rõ ràng không hứng thú với sự nhiệt tình mai mối của cấp dưới. Câu trả lời ngoài dự đoán đó không chỉ khiến Trung sĩ Quét nhất thời cứng họng, mà còn làm các đồng nghiệp khác vốn đang cùng nhau ăn mừng chiến công phá án cũng phải sững sờ. Họ đồng loạt quay sang nhìn cô với vẻ đầy kinh ngạc. Có chuyện gì vậy? Bình thường ai ngỏ ý với Trung úy Ueyo, Trung úy Ueyo đều chưa từng làm họ thất vọng mà. Sao hôm nay lại thờ ơ với một mỹ nhân như thế chứ? Bây giờ tôi không còn muốn yêu đương tùy tiện nữa. Trung úy Ueyo bị làm sao vậy? Gặp phải cú sốc gì à? Tôi muốn nghiêm túc với tình cảm của mình, cũng như những chuyện khác. Từ giờ, tôi sẽ không tùy tiện hẹn hò nữa. Khuôn mặt dù nhìn từ góc độ nào cũng đầy cuốn hút này, dù không có ý thể hiện sức hấp dẫn cá nhân, nhưng vẫn tỏa ra sức hút không thể nào phớt lờ. Sự lôi cuốn của Ueyo xưa nay chưa từng phân biệt giới tính, dù là nam hay là nữ, nếu không phải mẫu người cô quan tâm, thì rất khó để thu hút được sự chú ý của cô. Bởi vì lần này, Ueyo đã hạ quyết tâm, cô không muốn tùy tiện bước vào một mối quan hệ chỉ vì sợ bỏ lỡ cơ hội. Mặc dù trong quá khứ đã có không ít mối tình, nhưng cô chưa bao giờ lừa dối hay phản bội ai. Ueyo luôn dành sự tôn trọng cho tất cả những người đã từng ở bên cô, vì cô hiểu ai cũng mong muốn mình được trân trọng. Mỗi lần yêu, cô luôn hy vọng đó là một tình yêu chân thành, cũng giống như cách mà các chị gái của cô tìm thấy định mệnh của đời mình. Như chị cả Kasama gặp Thipperfa, hay chị Appo gặp John Lada. Giờ đây, cô chỉ có thể chờ đợi, chờ xem tình yêu đích thực và số phận của mình sẽ thuộc về ai và đến từ đâu. Có lẽ, một ngày nào đó, khi cô bước ra ngoài, người ấy sẽ xuất hiện như một món quà từ thượng đế, thương xót cho kẻ đáng thương trên con đường tình duyên trắc trở này. Mong rằng cô sẽ sớm gặp được tình yêu đích thực của đời mình, người mà trái tim Ueyo luôn chờ đợi. Con về rồi à? Ba có chuyện muốn nói với con. Chuyện gì vậy ạ? Ngày kia, ba muốn giao cho con một nhiệm vụ quan trọng. Nếu lại là chuyện dựa vào quan hệ cá nhân, thì ba cũng biết con không hề có hứng thú với mấy cái đó rồi. Ueyo thẳng thừng đáp lại lời đề nghị của ba mình, đại tướng cảnh sát Watinwanik. Dù đã đi theo con đường của ba là trở thành một cảnh sát bảo vệ công lý, nhưng cô chưa từng chấp nhận con đường mà ông đã vạch sẵn. Vì thế cho nên, cô thường bị trách móc rằng nếu biết nghe lời hơn một chút, thì có lẽ giờ đây đã được thăng chức cao hơn thay vì chỉ dừng lại ở cấp trung úy cảnh sát. Nhiệm vụ lần này còn quan trọng hơn cả cấp VIP, vì nó liên quan đến danh dự quốc gia. Vậy ba muốn con làm gì? Giải cứu đất nước? Không, là tiếp đón một vị khách hoàng gia lần đầu tiên đến thăm Thái Lan, công chúa kế vị của vương quốc Medellin. Công chúa của vương quốc Medellin? Phải, đó là công chúa kế vị Catherine Blue Delena. Điều đó có nghĩa, với tư cách là một cảnh sát, cô vừa được giao phó một nhiệm vụ vô cùng trọng đại, chính là trở thành cận vệ, bảo đảm sự an toàn cho một cô công chúa ngoại quốc. Dù nhiệm vụ này không mang tầm vóc cứu quốc, nhưng đối với hình ảnh và danh dự quốc gia, nó vẫn mang một ý nghĩa vô cùng quan trọng. Nhi thần tham kiến phụ hoàng. Đứng dậy đi, con gái của ta. Nhi thần đến để từ biệt phụ hoàng, vì sắp tới sẽ thay mặt người thực hiện chuyến thăm Thái Lan và các nước láng giềng ở châu Á. Mong rằng con sẽ có một chuyến hành trình thuận lợi, học hỏi được nhiều điều, chứng kiến sự thịnh vượng và phát triển của các quốc gia khác, mang về những giá trị có lợi cho sự tiến bộ của vương quốc Medellin chúng ta. Nhi thần xin hứa, chuyến đi này nhất định không uổng công vô ích. Công chúa Catherine cúi đầu từ biệt phụ hoàng, là người thừa kế ngai vàng của vương quốc Medellin, ngay từ nhỏ, nàng đã mang nét đẹp thanh tú cùng phong thái cao quý, cộng với đức hạnh đoan trang, nên nàng luôn được lòng thần dân trong nước. Vương quốc Medellin là một quốc gia nhỏ nằm ven biển phía nam nước Pháp, với dân số khoảng 500.000 người, theo chế độ quân chủ lập hiến, dưới sự trị vì của quốc vương Arthur Delena. Dù ở bất cứ đâu, phụ hoàng muốn con phải luôn ghi nhớ trách nhiệm của mình. Với tư cách là công chúa kế vị Catherine Blue Delena của vương quốc Medellin, trách nhiệm ấy đã khắc sâu vào tâm khảm nàng. Dạo này em không có thời gian gặp chị đâu, Nam. Từ ngày chuyển về nhà, ba cứ suốt ngày can thiệp vào chuyện của em. Với một người yêu tự do như Ueyo, việc sống xa nhà là một điều tốt. Trước đây, do chống lệnh cấp trên, cô đã bị điều chuyển công tác. Nhưng chính sự điều chuyển ấy lại khiến cô cảm thấy thoải mái hơn. Sau đó, cô được phân công đến một đồn cảnh sát khác, cho đến khi lập công phá thành công một vụ án cấp quốc gia gần đây, cô mới được điều về làm việc tại một đồn cảnh sát ở Bangkok. Không sao đâu, nếu đó là nhiệm vụ quan trọng, Long cứ hoàn thành thật tốt thôi. Chị có Khôn Lada bên cạnh rồi, dù em không đến, chị cũng có cô đơn đâu. Đúng vậy, Lada đang ở bên chị, cô ấy còn nhờ chị mời em nữa đó. Thật là ghen tị với những ai có tình yêu ngọt ngào mà. Hai người cứ vui vẻ tổ chức sinh nhật đi, quà em sẽ bù sau. Giờ em có nhiệm vụ cấp quốc gia cần phải làm rồi. Nhiệm vụ cấp quốc gia? Đón tiếp công chúa đến từ vương quốc Medellin. Ueyo đáp ngắn gọn rồi buộc phải cúp máy, vì ba cô gọi điện đến thúc giục cô lên đường ngay. Cô đã sẵn sàng, trên người mặc một bộ cảnh phục chỉnh tề, hai ngôi sao bạc trên vai sáng lấp lánh, còn không quên mang theo khẩu súng yêu thích của mình, sẵn sàng nhận nhiệm vụ làm trưởng đội bảo vệ cho công chúa của Medellin. Mời công chúa Catherine đi lối này. Buổi lễ tiếp đón được tổ chức chu đáo tại Thái Lan, chào đón công chúa Catherine một cách nồng hậu, với nghi thức dâng hoa và đội ngũ an ninh được phối hợp giữa cận vệ hoàng gia Medellin và lực lượng cảnh sát đặc nhiệm Thái Lan. Mọi thứ đều diễn ra trật tự, từ sân bay đến khách sạn dành riêng cho công chúa, tất cả đều được chuẩn bị theo tiêu chuẩn hoàng gia cao nhất. Đây là đội cảnh sát nữ ưu tú nhất mà chúng thần đã đặc biệt tuyển chọn. Họ sẽ đảm nhiệm công tác bảo vệ trong thời gian điện hạ lưu trú tại khách sạn, phối hợp với cận vệ hoàng gia Medellin để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người. Công chúa Catherine lướt mắt nhìn những nữ cảnh sát đứng ngay ngắn dọc hành lang khách sạn. Khi ánh mắt nàng dừng lại ở người cuối cùng trong hàng, nàng bắt gặp một ánh nhìn không hề né tránh. Không giống như những người khác còn chút e dè trước khí chất vương giả của nàng. Nữ cảnh sát ấy lại là người duy nhất nhìn thẳng vào mắt nàng. Đây là trung úy Ueyo Watinwanik, trưởng đội an ninh.
Ta hiểu rồi. Ueyo khẽ cúi đầu chào công chúa, vị khách quý lần đầu tiên đặt chân đến Thái Lan. Điều khiến cô bất ngờ chính là công chúa Catherine có thể giao tiếp bằng tiếng Thái mà không cần qua phiên dịch. Dù giọng điệu chưa thực sự lưu loát, nhưng điều đó cũng đủ gây ấn tượng mạnh đối với cô rồi. Nhưng có một điều khác còn khó phớt lờ hơn, chính là khi đứng cách công chúa chỉ trong gang tấc, Ueyo mới thực sự nhận ra, nàng là một cô gái xinh đẹp lộng lẫy đến nhường nào. Cảm ơn người, gọi là công chúa Catherine. Grace, ta đã nói gì? Đây không phải Madeline, thần xin lỗi, thần quên mất. Gọi ta là tiểu thư Catherine. Vâng, tiểu thư Catherine. Catherine mỉm cười hài lòng với nữ quan thân cận của mình. Grace không chỉ là thân vệ, mà còn là người bạn lớn lên cùng nàng từ nhỏ, một trong số ít những người nàng thực sự tin tưởng. Tuy tình hình chính trị tại Madeline đã tạm thời ổn định, không còn ai công khai phản đối việc phụ hoàng chọn nàng làm người kế vị thay cho hoàng đệ còn quá nhỏ. Nhưng, điều đó không có nghĩa là mối đe dọa đã hoàn toàn biến mất. Catherine hiểu rằng, dù địa vị của nàng có vẻ vững chắc, nhưng nàng vẫn đang đứng giữa cơn sóng ngầm nguy hiểm. Chuyến viếng thăm lần này càng khiến nàng dễ trở thành con mồi hơn. Rời khỏi quê nhà, đây có thể là thời điểm lý tưởng để những kẻ thù giấu mặt ra tay, hòng loại bỏ nàng khỏi con đường đến ngai vàng một lần và mãi mãi. Tiểu thư Catherine, người có tin tưởng lực lượng an ninh của Thái Lan không? Trong tình cảnh hiện tại, chúng ta không thể tin tưởng ai hoàn toàn, kể cả người của Madeline. Vậy thì, thần nghĩ người nên báo chuyện này cho bệ hạ. Nếu phụ hoàng biết, người chắc chắn sẽ không cho phép ta đến đây. Trung úy Ueyo là một sĩ quan ưu tú, đã lập nhiều chiến công lớn. Thần cũng đã điều tra về cô ấy là con gái của một quan chức cảnh sát cấp cao ở Thái Lan. Chúng ta không biết những kẻ âm mưu hãm hại ta đang ở đâu, đã cài cắm người vào tận đâu. Chính vì vậy, chúng ta không thể tùy tiện đặt niềm tin, ngay cả với những người có vẻ đáng tin nhất. Nói vậy, tiểu thư Catherine không tin Trung úy Ueyo. Đứng trên lập trường của ta lúc này, ta không thể tin ai cả. Nàng không thể tìm kiếm sự giúp đỡ từ bất kỳ ai, bởi ngay cả nàng còn không thể phân định rõ ràng đâu là bạn, đâu là kẻ thù. Một bước sai lầm cũng có thể trở thành cái bẫy chết người bởi những kẻ lúc nào cũng luôn cố gắng sát hại nàng. Chị Lom bị quyến rũ rồi chứ gì? Hả? Công chúa Catherine ấy, chị định trèo cao à? Đây là muốn gây chuyện phải không, Bim? Nếu để người ngoài nghe thấy, em sẽ bị trừng phạt vì tội xúc phạm hoàng gia đấy. Em chỉ đùa thôi mà, đó là công chúa, địa vị cao vời vợi, chúng ta làm sao với tớ chứ? Đừng nói đến chuyện với tớ hay không, chỉ cần nghĩ thôi đã là sai lầm lớn rồi. Ueyo đáp lại lời trêu chọc vô nghĩa của đồng nghiệp, dù vậy, ánh mắt của Ueyo vẫn bất giác dõi theo bóng dáng công chúa Catherine, người đang là tâm điểm của buổi tiệc hoàng gia được tổ chức long trọng trong phòng khiêu vũ của khách sạn. Với sự tham dự của các nhân vật nổi tiếng trong xã hội thượng lưu. Đêm nay, công chúa khoác lên mình một chiếc đầm giả hội cúc ngực màu hồng nút, tôn lên vóc dáng thanh thoát cùng đường nét yêu kiều của nàng, đi kèm là một bộ trang sức kim cương lộng lẫy và một chiếc vương miện quý giá, khiến toàn bộ quan khách không thể rời mắt. Dù đứng cách xa từ hàng chục đến hàng trăm vị khách, Ueyo vẫn không thể không bị nàng cuốn hút. Nhưng, kỳ lạ là tại sao công chúa Catherine cũng đang nhìn cô? Ánh mắt ấy không chỉ đơn thuần là một cái nhìn thoáng qua, nó còn chứa đựng điều gì đó sâu xa hơn, điều mà Ueyo không tài nào lý giải được. Tiểu thư Catherine, có chuyện gì vậy? Grace, ly nước này, có gì đó không ổn. Giọng của Catherine ngắt quãng, cả người chao đảo. Nàng vừa uống một ly nước trái cây đã được Grace kiểm tra cẩn thận, nhưng ngay sau đó, toàn thân nàng bỗng trở nên tê dại, tim đập nhanh bất thường, tay chân run rẩy, tầm nhìn dần trở nên mờ đi, khó mà nhìn thấy những gì trước mắt. Nàng cố gắng đứng vững, nhưng đôi chân đã bắt đầu trở nên mềm nhũn, trọng tâm khó mà kiểm soát. Không thể nào, thần đã kiểm tra rất kỹ rồi. Không, đây là độc dược, chỉ là thuốc an thần thôi. Tiểu thư Catherine, đừng sợ. Grace, Catherine cố gọi tên người hầu trung thành, nhưng giọng nàng quá yếu ớt. Cơ thể nàng dần mất kiểm soát, ngã quỵ xuống sàn. Cùng lúc đó, nàng nhìn thấy ánh mắt lạnh lùng của Grace, người đáng lẽ phải ở bên bảo vệ nàng. Cứ yên tâm mà ngủ đi, công chúa điện hạ. Là ngươi, vĩnh biệt, công chúa Catherine. Giữa cơn mê loạn, nàng cố gắng dùng chút sức lực cuối cùng để đẩy một chiếc bình hoa xuống đất. Tiếng thủy tinh vỡ vang lên chói tai, rồi tất cả chìm vào trong bóng tối. Mau đưa công chúa đi đi, tôi sẽ xử lý phần còn lại. Grace tiểu thư, Trung úy Ueyo, có chuyện gì sao? Tôi nghe thấy tiếng thủy tinh vỡ trong phòng. À, tôi vô tình làm vỡ bình hoa, rồi bị điện hạ trách mắng một chút. Trung úy Ueyo không cần phải lo lắng. Công chúa điện hạ đâu? Người bây giờ có an toàn không? Ueyo đứng trước cửa hỏi Grace, nữ quan thân cận của công chúa Catherine, trong khi cố gắng dò xét tình hình. Nhưng, công chúa Catherine đã không còn ở đó nữa. Căn phòng chỉ còn lại những mảnh vỡ thủy tinh nằm rải rác trên sàn, cho thấy căn phòng vẫn chưa được dọn dẹp. Công chúa Catherine vẫn an toàn, hiện giờ là thời gian nghỉ ngơi của người. Trung úy Ueyo tốt nhất đừng nên quấy rầy. Nhưng với tư cách là trưởng đội an ninh, tôi có trách nhiệm đảm bảo sự an toàn cho công chúa điện hạ. Có lẽ ngài không biết, công chúa như ta ghét nhất bị làm phiền vào ban đêm. Thần thật lòng xin lỗi, thưa công chúa điện hạ. Đúng lúc này, bóng dáng công chúa Catherine xuất hiện phía sau cánh cửa, lạnh lùng trách móc Ueyo vì đã làm phiền nàng ta vào lúc đêm khuya. Ueyo cúi đầu tạ lỗi, cố gắng quan sát tình trạng của công chúa từ khoảng cách gần, nhưng không thể tiến thêm để xác nhận. Công chúa Catherine trông vẫn ổn, không hề có dấu hiệu nào cho thấy đã xảy ra bất trắc như Ueyo lo lắng trước đó. Mời rời đi cho, nếu không, điện hạ có thể sẽ nổi giận. Cánh cửa đóng sầm lại ngay trước mặt Ueyo, không cho cô bất kỳ cơ hội nào để hỏi thêm hoặc giải thích về điều vừa xảy ra. Không còn cách nào khác, Ueyo đành phải quay trở về vị trí của mình. Thấy sắc mặt căng thẳng của cô, Bim lập tức lên tiếng hỏi. Có chuyện gì sao, chị Lom, công chúa vẫn ổn chứ? Công chúa không sao. Vậy thì chị sao trông có vẻ nghiêm trọng thế? Bim, hãy đảm bảo an ninh ở đây, chị có chút việc cần phải làm, sẽ quay trở lại ngay. Hả, chị định đi đâu, có cần em báo lại với ai không? Ueyo không có ý định nói với bất kỳ ai, bởi vì trong mắt cô, tình huống vừa rồi có gì đó không đúng, như thể đang che giấu một điều gì đó bất thường.
Linh cảm mách bảo cô không thể bỏ qua dấu hiệu đáng ngờ này. Vì thế, cô quyết định tự mình điều tra để đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ một cách trọn vẹn, đồng thời cũng để bản thân không phải cảm thấy hối tiếc. Cùng lúc đó, một âm mưu khác cũng đang dần được hé lộ. Chúng ta đưa công chúa đi đâu vậy? Xử lý ngay, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Đại ca có chắc là chính phủ Thái Lan sẽ không truy lùng ra chúng ta chứ? Giết một công chúa là chuyện lớn đấy. Tụi bay đã nhận được số tiền như mong muốn rồi, còn lo làm gì? Nhưng, chỉ cần tất cả đều tin công chúa Catherine hiện vẫn đang ở khách sạn này, sẽ không ai phát hiện ra sự thật đâu. Sau khi nhận một khoản tiền lớn từ nội bộ Hoàng gia Medellin, nhóm sát thủ được thuê đã sẵn sàng ra tay, đảm bảo không để lại bất kỳ bằng chứng nào. Đối với họ, giết một người phụ nữ để đổi lấy cuộc sống vinh hoa phú quý suốt đời, là một thương vụ đáng giá. Ném xác cô ta ở khu vực biên giới, rồi xóa sạch mọi dấu vết. Đại ca, công chúa biến mất rồi. Đồ ngu, sao lại để cô ta trốn thoát? Tao đã dặn mày trông chừng cho kỹ rồi mà. Nhưng lúc đó cô ta còn mê man, em không nghĩ cô ta tỉnh nhanh đến vậy. Đi tìm cô ta mau, nếu để người khác phát hiện, chúng ta sẽ tiêu đời đấy. Công chúa Catherine loạng choạng cố gắng lết từng bước về phía trước dù cơ thể đã không còn một chút sức lực nào. May mắn là, nàng không uống hết ly nước bị pha thuốc mà Grace đưa, nên tác dụng của thuốc mê không quá mạnh. Dẫu vậy, ý thức của nàng vẫn cứ quay cuồng, tay chân dường như mất hết sức lực, khiến nàng khó lòng tìm được người giúp đỡ. Cứu tôi, ở đằng kia, cô ta đang chạy về hướng đó. Những kẻ truy đuổi đã phát hiện ra nàng và lập tức đuổi theo. Lúc này, nàng biết bản thân đã không còn có thể thoát khỏi nanh vuốt của bọn chúng, chứ đừng nói đến việc vạch trần kẻ chủ mưu đứng đằng sau tất cả. Nàng chắc chắn ngoài Grace ra, còn có kẻ khác trong nội bộ Hoàng gia Medellin đồng lõa với âm mưu này. Tiếng súng xé toang màn đêm. Catherine không cảm thấy đau đớn, nàng không hề bị trúng đạn, nhưng nàng vẫn mất thăng bằng và ngã xuống đất. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, một vòng tay mạnh mẽ đã kịp thời đỡ lấy nàng, kéo nàng ra khỏi làn đạn đang bắn tới. Nàng thậm chí còn chưa kịp nhìn rõ gương mặt của người vừa cứu mình. Đi với tôi. Ueyo nắm lấy cổ tay Catherine, vòng tay qua eo nàng, nhanh chóng đỡ lấy thân thể đang kiệt sức ấy. Cô khuyến khích công chúa cố gắng dùng hết sức lực của mình, sau đó nhanh chóng hộ tống nàng đến một chiếc xe ở gần đó. Cô ổn chứ? Không có âm thanh đáp lại. Cô đã đắc tội với ai sao? Sao lại có kẻ muốn truy sát cô như vậy? Sau khi thoát khỏi nguy hiểm vừa rồi, Catherine vẫn im lặng ngồi trong xe mà không nói một lời nào. Ueyo nhìn vào gương chiếu hậu, xác nhận xung quanh không có bất kỳ phương tiện nào truy đuổi, cô mới có thể yên tâm đôi chút. Là một sĩ quan cảnh sát, nhiệm vụ của cô là bảo vệ dân thường khỏi nguy hiểm, bất kể cô gái này có gây thù chuốc oán với ai, cô vẫn quyết định ra tay giúp đỡ bằng tất cả sức lực của mình. Cô có nghe tôi hỏi không? Có cần đến bệnh viện kiểm tra không? Ueyo cố gắng bắt chuyện, nhưng Catherine vẫn nhất quyết giữ im lặng. Nếu cứ tiếp tục như thế này, cô sẽ không thể biết được cách nào tốt nhất để giúp đỡ đối phương. Vì vậy, Ueyo quyết định cho xe tấp vào lề trong một khu phố có ánh sáng đầy đủ, gần các cửa hàng mua sắm còn mở cửa vào ban đêm. Cô quay sang, nhẹ nhàng đặt tay lên vai Catherine, xoay người nàng lại đối diện với mình. Tình huống vừa rồi quá mức hỗn loạn, đến giờ phút này, cô mới có cơ hội quan sát đối phương một cách cẩn thận. Có nghe tôi nói không? Dù sao trước mắt cũng nên đi kiểm tra vết thương đã, sau đó chúng ta đến đồn cảnh sát, tôi có thể đi cùng cô. Này, cô, Trung úy Ueyo, Catherine đột nhiên ngước mặt lên, ánh mắt phủ đầy sự tuyệt vọng. Xin hãy giúp tôi. Ueyo sững người, trợn tròn mắt kinh ngạc. Giờ phút này đây, cô mới nhận ra cô gái mình vừa cứu không ai khác mà chính là công chúa Catherine Blue Delena của vương quốc Medellin. Chương 1, bầu trời rực rỡ và tăm tối. Miu, tình trạng của cô ấy thế nào rồi? Bệnh nhân trúng phải một loại độc tố nào đó, chất độc này có ảnh hưởng đến hệ thần kinh, khiến cô ấy rơi vào trạng thái hôn mê. Dù sao thì chúng ta cũng cần đợi kết quả xét nghiệm máu để xác định chính xác đó là loại độc tố gì. Cô ấy có an toàn không? Ý tôi là, không có triệu chứng nào quá nghiêm trọng chứ? Tạm thời cô ấy đã qua cơn nguy kịch rồi, việc tiếp theo chỉ là chờ bệnh nhân tỉnh lại, sau đó tôi sẽ tiến hành kiểm tra sức khỏe chi tiết thêm một lần nữa. Cảm ơn cậu rất nhiều. Ueyo chân thành cảm ơn người bạn của mình, cô ấy là bác sĩ, hiện đang điều hành một phòng khám nhỏ ở ngoại ô. Trước khi rơi vào trạng thái hôn mê, công chúa Catherine đã kiên quyết không đến bệnh viện điều trị, cũng như không muốn báo cáo sự việc này với cảnh sát. Vì vậy, Ueyo không còn lựa chọn nào khác ngoài việc đưa cô ấy đến gặp bác sĩ Miu, một người bạn đáng tin cậy và mong muốn cô ấy giữ bí mật chuyện này. Nhưng, Lom, cậu vẫn chưa nói cho tôi biết cô gái này rốt cuộc là ai đấy. Tôi chưa thể tiết lộ danh tính của cô ấy ngay lúc này được. Liệu chuyện này sẽ không khiến tôi gặp rắc rối chứ? Nếu cô ấy là tội phạm bị truy nã, chẳng phải tôi sẽ gặp phiền phức sao? Tôi không thể nói vì bản thân cũng chưa chắc chắn về danh tính của cô ấy. Nhưng cậu yên tâm đi, cô ấy không phải tội phạm. Tôi đảm bảo chuyện này sẽ không liên lụy đến cậu. Nữ trung úy tài ba đưa ánh mắt nhìn về phía công chúa Catherine, người vẫn đang hôn mê và được truyền dịch. Nhưng cô không thể tiết lộ với bất kỳ ai rằng người con gái này không chỉ có thân phận cao quý, mà còn là... Trước mắt, Ueyo cần phải xác minh nhiều sự thật. Nếu người đang ở bên cô lúc này thực sự là công chúa Catherine, vậy thì người đang ở khách sạn, được nữ quan Grace chăm sóc và có cận vệ bảo vệ nghiêm ngặt, rốt cuộc là ai? Mọi thứ đều quá phức tạp và tràn đầy bí ẩn. Mỗi quyết định ở thời điểm hiện tại đều có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng trong tương lai. Chính vì vậy, cô phải hành động cẩn trọng, giữ vững sự bình tĩnh, ngay cả khi đang bị áp lực đè nặng. Dù vậy, từ khoảnh khắc công chúa Catherine cầu cứu sự giúp đỡ từ cô, Ueyo đã không còn đường lui nữa. Chị Lom, sao chị lại rời đi lâu như vậy? Đã có chuyện gì sao? Có một cuộc đấu súng ở phía sau khách sạn. Theo nhận định ban đầu, kẻ gây ra vụ tấn công có thể là phần tử khủng bố Medellin đang ẩn náu tại Thái Lan. Vì lý do đó, cấp trên đã ra lệnh tăng cường bảo vệ công chúa, đồng thời yêu cầu các lực lượng siết chặt an ninh để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người. Nhưng trong tình huống nghiêm trọng như vậy, là trưởng đội an ninh, chị lại không có mặt. Cấp trên đã nghiêm khắc khiển trách chị đó. Công chúa Catherine có bị thương không? Người vẫn an toàn, hiện tại, công chúa đang ở chính sảnh và đã ra lệnh triệu tập chị ngay khi trở về.
Chị hiểu rồi, cảm ơn em, Bim, nhờ em xem tình hình ở đây giúp chị. Sau khi cảm ơn nữ sĩ quan Bim, cấp dưới đáng tin cậy của mình, Oyo lập tức lên đường diện kiến công chúa Catherine. Mọi chuyện xảy ra trong cùng một đêm, và khi cô trở về khách sạn, trời đã rạng sáng. Giữa khoảng thời gian đó, cô đã kịp thời đưa cô nàng có khả năng là công chúa thực sự đến một nơi an toàn, chính là phòng khám của bác sĩ Mew. Cô chỉ có thể hy vọng rằng, nếu cô nàng ấy thực sự là công chúa, thì ít nhất bây giờ, cô ấy cũng đã được chăm sóc chu đáo. Tôi đến xin diện kiến công chúa điện hạ. Tiểu thư Catherine đang chờ Khôn Oyo, mời đi lối này. Dưới sự hướng dẫn của nữ quan Grace, Oyo bước về phía căn phòng được chỉ định. Họ dừng lại trước ban công của một phòng ngủ rộng lớn. Đứng ở nơi đó, dưới ánh bình minh, là công chúa Catherine. Ánh sáng mờ ảo khiến Oyo chưa thể nhìn rõ gương mặt của cô ấy. Khôn Oyo đã đến, thưa công chúa điện hạ. Thần tham kiến điện hạ. Không cần đa lễ, cũng không cần dùng nghi thức hoàng gia. Ta chỉ muốn nói chuyện với Khôn Oyo về những sự việc đáng tiếc xảy ra đêm qua. Thưa, công chúa Catherine muốn biết về điều gì? Grace, cô ra ngoài trước, ta muốn nói chuyện riêng với Khôn Oyo. Vâng, thưa điện hạ. Oyo lặng lẽ quan sát khi Grace rời khỏi phòng, để lại không gian riêng tư cho cuộc trò chuyện giữa cô và công chúa. Đồng thời, cô giữ bình tĩnh, cẩn thận đánh giá người phụ nữ trước mặt. Cô so sánh nàng ta với cô nàng mà cô đã chăm sóc đêm qua, tìm kiếm bất kỳ điểm khác biệt nào. Nhưng, dù có cố gắng quan sát đến đâu, cô vẫn không thể tìm thấy dấu hiệu bất thường. Dung mạo ấy vẫn lộng lẫy như lần đầu cô gặp gỡ nàng. Giọng nói, âm điệu, cử chỉ thanh tao, tất cả đều hoàn hảo đến mức không thể nghi ngờ. Không hề có bất kỳ sai sót nào để phân biệt. Trong lúc xảy ra sự việc đêm qua, Khôn Oyo thân là trưởng đội an ninh, lại không có mặt. Vì sao vậy? Thần có một nhiệm vụ khẩn cấp cần phải xử lý. Nhiệm vụ đó quan trọng hơn cả sự an toàn của ta sao? Vâng, nó thực sự quan trọng hơn trách nhiệm của thần. Ta đã hiểu câu trả lời của ngài có thể lui được rồi. Nữ trung úy nhìn công chúa, chỉ sau vài câu hỏi ngắn gọn, cô ấy đã dứt khoát kết thúc cuộc trò chuyện. Oyo cúi đầu hành lễ với công chúa Catherine và chuẩn bị rời đi. Nhưng trước khi rời khỏi, cô không quên nhắc đến một điều quan trọng. Nếu công chúa Catherine muốn truy cứu trách nhiệm hay trừng phạt ai đó, xin hãy chỉ trách thần, thần sẽ chịu toàn bộ trách nhiệm. Đồng đội của thần không có lỗi gì trong chuyện này. Ta sẽ không trừng phạt Khôn Oyo, những gì xảy ra đêm qua chỉ là một biến cố bất ngờ. Nhưng hy vọng sau này, khi mọi thứ lắng xuống, sẽ không còn chuyện tương tự như thế xảy ra nữa. Không có âm thanh đáp lại. Ngay cả cấp dưới của cô, Bim, cũng chỉ biết đã có một vụ đụng độ xảy ra ở phía sau khách sạn vào đêm qua, nhưng hoàn toàn không rõ chi tiết cụ thể. Nếu ngay cả phía Thái Lan cũng không nắm rõ tình hình, thì làm sao những người không có mặt ở hiện trường, như những người đến từ Medellin, lại biết được sự việc này? Và hơn hết là, tại sao một tin tức quan trọng như vậy lại có thể truyền đến tai công chúa, người hiện đang ở một quốc gia khác? Từ giờ trở đi, thần sẽ dốc toàn lực bảo vệ điện hạ, dù phải đánh đổi cả mạng sống của mình. Ta cảm kích vì lòng trung thành của ngài. Tuy nhiên, có một chi tiết khiến Oyo nhận ra sự khác biệt giữa hai công chúa Catherine. Dù là một điểm nhỏ đến mức gần như có thể bị bỏ qua, nhưng trong bối cảnh ngoại hình, chiều cao, vóc dáng và cả cử chỉ đều giống nhau đến mức khó phân biệt, thì chi tiết này lại phơi bày sự thật. Dù có cải trang hoàn hảo đến mấy, vẫn không thể che giấu được. Đôi mắt thiếu đi sự dịu dàng thực sự. Khi vị công chúa này mỉm cười, ánh mắt nàng ta không còn mang theo sự ấm áp và lòng nhân từ mà Oyo từng biết. Thay vào đó, là một cái nhìn lạnh lẽo, đầy ắp sự giả tạo. Cuối cùng, Oyo đã xác định được, ai mới là kẻ mạo danh thực sự. Helena, cô có thấy viên cảnh sát đó đáng nghi không? Đừng lo, Grace, tôi đã lên kế hoạch cho chuyện này suốt nhiều năm trời. Một cảnh sát tầm thường không thể khiến mọi thứ sụp đổ đâu. Helena, kẻ mạo danh công chúa Catherine, trả lời đồng lõa của mình là Grace. Họ đã lên kế hoạch cho âm mưu này suốt nhiều năm, đến mức Helena thậm chí không tiếc bỏ ra công sức chỉnh sửa toàn bộ diện mạo để có thể hoàn hảo đóng giả công chúa Catherine Blue Delena của vương quốc Medellin. Cộng thêm sự hỗ trợ của Grace, một nữ quan thân cận và được tất cả mọi người tin tưởng. Âm mưu này, gần như không có sơ hở, khiến người ngoài khó lòng phát hiện. Nhưng tôi vẫn cảm thấy Oyo đó là một mối nguy cần phải đề phòng. Ý cô là gì? Tối qua, lúc xảy ra sự việc, Oyo đó đã biến mất. Không ai nhìn thấy cô ta, cũng chẳng ai biết cô ta đi đâu. Theo lẽ thường, nhiệm vụ của cô ta là bảo vệ công chúa ở đây. Nếu như viên cảnh sát đó biết tôi là kẻ giả mạo, cô ta sẽ không thể thờ ơ. Hơn nữa, theo như tôi quan sát, Oyo đó không có biểu hiện gì bất thường cả. Tôi vẫn chưa thể yên tâm được, chừng nào chưa tìm thấy xác của công chúa Catherine, chúng ta vẫn chưa thể xem như đã thành công. Mặc dù sát thủ được thuê báo cáo rằng hắn đã xử lý công chúa Catherine theo chỉ thị, nhưng nếu không có bằng chứng xác thực hoặc một bức ảnh về thi thể, Grace vẫn chưa thể hoàn toàn tin tưởng. Nếu muốn kế hoạch diễn ra chót lọt, họ tuyệt đối không thể phạm sai lầm ở những chi tiết này. Nhưng Henry đã xác nhận là anh ta đã hoàn thành nhiệm vụ. Helena, tôi có linh cảm mọi chuyện sẽ không diễn ra suôn sẻ đúng như kế hoạch. Tôi muốn ra lệnh cho Henry cử người theo dõi chặt chẽ từng hành động của Oyo đó. Trong tuần cuối cùng trước khi rời khỏi Thái Lan, chúng ta cần phải xử lý mọi thứ thật hoàn hảo, không để lại bất kỳ dấu vết nào. Cứ làm theo cách mà cô cảm thấy phù hợp, Grace. Còn về phần việc ở đây, tôi sẽ tiếp tục đảm nhận với tư cách là công chúa kế vị của Medellin. Bao gồm tất cả những trách nhiệm mà công chúa Catherine thực sự phải gánh vác, từ các chuyến thăm ngoại giao nhằm thắt chặt quan hệ giữa các quốc gia, đến sự kiện quốc vương Arthur Delena chuẩn bị thoái vị để truyền ngôi cho người kế vị chính thức, là công chúa Catherine. Một khi thời điểm đó đến, toàn bộ vương quốc Medellin sẽ nằm trong tay cô ta. Mai gặp, Oyo chào tạm biệt cấp dưới thân cận của mình, Bim. Sau khi hoàn thành nhiệm vụ ngày hôm nay, họ bàn giao công việc lại cho đội an ninh khác. Ngày mai, Oyo sẽ tiếp tục trở lại để hộ tống công chúa Catherine thực hiện các hoạt động ngoại giao theo lịch trình. Trên đường rời khỏi khách sạn và lái xe đến điểm hẹn, Oyo nhận thấy có một chiếc xe đi theo mình ngay từ lúc cô rời khách sạn. Dù cô đã chạy được khoảng 10 km, chiếc xe đó vẫn duy trì một khoảng cách nhất định phía sau, bám sát cô không rời. Đúng là một kẻ theo dõi vụng về.
Cô lẩm bẩm, cảm thấy khó chịu với tình huống phiền toái này. Không chỉ làm gián đoạn kế hoạch của cô, mà còn làm chậm trễ cuộc hành trình. Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn cho công chúa Catherine thực sự, Ueo quyết định rẽ vào một trạm xăng, đỗ xe, sau đó giả vờ đi vào nhà vệ sinh. Cô lặng lẽ quan sát qua gương, phát hiện chiếc xe theo dõi cũng đỗ lại trong khu vực trạm xăng, cách xe cô không xa. Cô ta làm cái quái gì ở trong nhà vệ sinh mà lâu quá vậy? Gần 20 phút rồi, tên đại ca lên tiếng. Cái xe vẫn còn đó, ở đằng sau cũng không có lối thoát. Tên đàn em đáp, mày vào thử coi cô ta có còn trong đó không? Đại ca, trong nhà vệ sinh nữ không có ai. Chết tiệt, vậy thì cô ta rời đi bằng cách nào? Rõ ràng chỉ có một lối ra. Đại ca, cái nắp bồn cầu ở buồng cuối bị bật lên, có dấu chân để lại. Cô ta chắc chắn đã trèo ra ngoài qua cửa sổ. Còn đứng đó làm gì? Mau đuổi theo, một lũ vô dụng. Lom, sao giờ cậu mới chịu tới? Tôi suýt đã không thể giữ nổi cô ấy đó. Cô ấy tỉnh lại lâu chưa? Được một lúc rồi, vừa tỉnh dậy là đã hỏi cậu đâu. Nhưng khi nghe nói cậu chưa quay lại, cô ấy nhất quyết đòi rời khỏi đây ngay. Tôi phải thuyết phục dữ lắm thì cô ấy mới chịu truyền chai dịch này đó. Ủa mà, cậu không lái xe tới hả? Chuyện dài dòng lắm, cứ đóng cửa phòng khám trước đã, tôi sẽ giải thích sau. Ueo ngắt lời bác sĩ Mew, rồi lập tức bước nhanh vào phòng, nơi công chúa Catherine vừa hồi tỉnh. Khi cô đến nơi, thấy Catherine đang tự tay rút kinh truyền dịch ra, cố gắng gượng đứng dậy dù cơ thể nàng vẫn chưa hoàn toàn hồi phục sau tác động của độc dược. Cơ thể yếu ớt của nàng gần như sắp ngã xuống, may mắn là Ueo đã kịp thời lao đến đỡ lấy nàng. Công chúa, khôn Ueo, xin đừng gắng sức, người vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Tôi phải làm sao đây? Tôi không giỏi dùng kính ngữ hoàng gia, mọi chuyện sẽ sớm ổn hơn thôi. Khôn Ueo cứ nói chuyện bình thường đi, đừng quá câu nệ. Ueo dìu Catherine ngồi lại giường, trong khi nàng nhận ra cơ thể mình vẫn chưa hồi phục hoàn toàn. Dù đã được điều trị, nhưng cơ thể nàng vẫn còn rất yếu sau suốt một đêm hôn mê. Điện hạ chảy máu rồi. Tôi không sao. Để tôi gọi bác sĩ đến xử lý vết thương cho điện hạ. Không cần đâu, chúng ta phải rời khỏi đây ngay. Nếu không cần bác sĩ, vậy thì hãy để tôi giúp điện hạ xử lý vết thương trước đã. Dù là một trung úy cảnh sát xuất sắc trong việc truy bắt tội phạm, nhưng khi phải xử lý một vết thương đang chảy máu, Ueo lại trở nên vụng về. Cô cầm lấy dụng cụ y tế, dùng bông thấm máu, rồi cẩn thận sát trùng vết thương bằng cồn trước khi dán băng cá nhân lên đó. Toàn bộ quá trình diễn ra với sự căng thẳng hiện rõ trên khuôn mặt cô. Cảm ơn cô, điện hạ nói chúng ta phải rời đi ngay. Tôi có thể hỏi người định đi đâu không? Cứ gọi tôi là Khôn Blue. Nếu cô cứ tiếp tục gọi tôi là điện hạ và dùng kính ngữ, e rằng điều đó sẽ càng khiến cả hai chúng ta rơi vào nguy hiểm lớn hơn. Vâng, Khôn Blue, chúng ta phải nhanh chóng quay về đó để phơi bày sự thật. Nữ quan thân cận của tôi, Grace, đã phản bội và âm mưu hãm hại tôi. Có lẽ lúc này, vệ binh của Madeline và các quan chức Thái Lan chắc hẳn đã lật tung đất nước này để tìm kiếm tôi rồi. Tôi không muốn chuyện này bị đẩy lên thành một vụ việc quốc tế, nếu không, phụ hoàng chắc chắn sẽ vô cùng lo lắng. Khoan đã, Khôn Blue, người hiện tại không thể quay về được. Khôn Ueo tại sao lại ngăn cản tôi? Dù sự thật này rất khó chấp nhận và cũng khó để nói ra, nhưng Ueo vẫn cố gắng sắp xếp lời lẽ sao cho công chúa Catherine có thể hiểu được tình hình hiện tại để chuẩn bị tinh thần đối mặt với những gì sắp xảy ra. Bởi vì bây giờ, không chỉ người của Madeline, mà cả quan chức Thái Lan, ngoại trừ tôi, đều không biết chuyện gì đang xảy ra với Khôn Blue. Ý cô là gì? Tôi không hiểu. Khôn Blue hãy nghĩ thử xem, nếu tất cả mọi người biết Madeline hiện tại có hai công chúa thì chuyện gì sẽ xảy ra? Một kẻ giả mạo có sự ủng hộ của nữ quan thân cận Grace và đang nắm quyền kiểm soát Madeline, trong khi công chúa thật thì lại không có ai chứng minh thân phận. Không có âm thanh đáp lại. Hiện giờ có một kẻ giả mạo đang đóng giả làm Khôn Blue đó. Đây là nơi trú ẩn bí mật của tôi, khác với những nơi ẩn náu của cảnh sát. Tôi phải trốn ở đây bao lâu? Cho đến khi tìm ra cách chứng minh Khôn Blue mới chính là công chúa Catherine thật sự. Ueo giải thích tình hình hiện tại cho công chúa Catherine. Sau đó, cô quyết định đưa vị công chúa tôn quý từ đất nước khác đến nơi trú ẩn bí mật của mình. Ngôi nhà này nằm ở ngoại ô, do chính cô mua lại, ngay cả ba cô là đại tướng Watit cũng không hề hay biết. Chính vì thế, đây được xem là nơi ẩn náu an toàn nhất rồi. Nếu đưa công chúa Catherine đến nơi trú ẩn của cảnh sát, thông tin có thể bị dò dỉ đến tai ba cô, thậm chí còn có khả năng bị quân phản loạn Madeline đang ẩn nấp tại Thái Lan phát hiện. Điều này chẳng khác nào đẩy công chúa, vốn đã rơi vào tình thế nguy hiểm, vào một tình cảnh còn tồi tệ hơn. Nhưng tôi có danh dự, có lòng tự tôn, tại sao phải trốn chứ? Khôn Blue hãy nên hiểu rõ tình hình hiện tại. Tôi hiểu, Khôn Ueo, nhưng nếu tôi không làm gì trong khi có kẻ mạo danh tôi, cô ta có thể gây ra những hành động độc ác hoặc làm tổn hại đến danh dự của đất nước tôi. Tôi chỉ là một người dân bình thường, có lẽ không thể hiểu được tầm quan trọng của danh dự hoàng gia. Nhưng với tư cách là một sĩ quan cảnh sát, một khi đã hứa sẽ bảo vệ Khôn Blue, tôi có trách nhiệm đảm bảo sự an toàn cho người. Nhưng vậy nên, trong lúc tôi cố gắng giúp người, xin hãy hợp tác và làm theo lời khuyên của tôi. Tất cả là vì sự an toàn của Khôn Blue. Ueo dũng cảm ngắt lời, thậm chí còn có phần táo bạo khi ra lệnh cho vị công chúa kế vị. Có lẽ cô không nhận ra mình đã nói với giọng điệu quyết đoán đến mức nào, nhưng lời đã thốt ra, ngay cả cô cũng thấy bất ngờ về chính mình. Công chúa cao quý cuối cùng mím chặt môi, không cố tranh luận về một điều không đáng để mạo hiểm nữa, nhất là trong khi tình thế đang nghiêng hoàn toàn về phe phản loạn. Tôi hiểu rồi. Được rồi, nếu Khôn Blue đã hiểu, xin hãy tuân thủ. Ngay cả phụ hoàng còn chưa từng ra lệnh cho tôi như vậy. Xin điện hạ thứ lỗi, nhưng một khi có điều gì có thể gây nguy hiểm cho người, tôi buộc phải can thiệp. Catherine nhìn sâu vào đôi mắt Ueo, không thể tìm ra lời phản bác, chỉ có thể tạm thời chấp nhận thực tế. Sau đó, nàng quay người và bắt đầu quan sát nơi trú ẩn bí mật này, chính là căn nhà thuộc về Ueo. Nàng đồng thời còn cẩn thận suy nghĩ về nước đi tiếp theo, làm thế nào để tìm ra điểm yếu của kẻ giả mạo và Grace để vạch trần sự thật. Đây là căn phòng lớn nhất trong nhà, người có thể nghỉ ngơi ở đây. Tôi sẽ ở phòng nhỏ bên kia, Khôn Blue hãy cứ tự nhiên. Khôn Ueo, vâng, tôi có thể tin cô không?
Vậy, Khun Blue nghĩ sao? Catherine vốn mong nhận được một câu trả lời rõ ràng, nhưng câu hỏi ngược của Wayo lại khiến nàng rơi vào trầm tư. Hiện tại, tất cả những gì nàng biết đều dựa vào lời kể một chiều của Grace, mà giờ nàng đã không thể chắc chắn về tính xác thực của những lời nói đó. Kể từ khi Grace phản bội nàng để phục vụ cho mục đích riêng, Catherine đã không còn dám hoàn toàn tin tưởng bất kỳ ai nữa. Ngay cả Grace, nữ quan hầu mà tôi tin tưởng nhất, người đã cùng tôi trưởng thành, luôn ở bên cạnh tôi gần như cả đời, cũng vẫn có thể phản bội và hãm hại tôi. Vậy thì tôi làm sao có thể tin tưởng một người mà tôi chỉ vừa mới gặp, đúng không? Đó có phải là điều Khun Wayo muốn nói không? Khun Blue, đừng vội tin tưởng bất kỳ ai, kể cả tôi. Đừng vì tôi đã giúp người mà lập tức cho rằng tôi là người như thế nào. Đây chỉ đơn thuần là nhiệm vụ của một sĩ quan cảnh sát. Nếu chỉ vì ai đó tỏ ra tốt bụng mà dễ dàng đặt niềm tin, thì công chúa sẽ không bao giờ thoát khỏi những âm mưu muốn hãm hại nàng. Vì vậy, lựa chọn tốt nhất chính là Catherine luôn giữ cảnh giác, không dễ dàng tin tưởng bất kỳ ai, kể cả Wayo. Tôi hiểu rồi, Khun Wayo là một người tận tụy với trách nhiệm của mình. Tôi sẽ cố gắng hết sức để giúp Khun Blue. Tôi rất cảm kích. Đến khi mọi chuyện kết thúc, khi đó, Khun Blue có thể tự mình đánh giá tôi là người như thế nào. Lom, vài ngày nữa, công chúa Catherine sẽ lên đường thăm các nước láng giềng. Đừng để bên Madeline có lý do chỉ trích chúng ta, nói rằng người của chúng ta không hoàn thành nhiệm vụ quan trọng. Ai đã báo cáo chuyện này với ba vậy? Là Henry, trưởng đội cận vệ hoàng gia Madeline. Cậu ta đã đặc biệt yêu cầu cấp trên phải chú ý đến lực lượng an ninh Thái Lan, đặc biệt là người phụ trách. Madeline hiện đang theo dõi con đấy, ba chỉ muốn biết con có làm gì khiến họ phật lòng hay không thôi. Xem ra, con đã bị họ để ý rồi. Nếu Henry, trưởng đội cận vệ hoàng gia Madeline, tự mình báo cáo lên cấp trên, thì có hai giả thuyết có thể xảy ra. Thứ nhất, Henry đã biết và tham gia vào âm mưu chống lại công chúa Catherine thật sự, hợp tác với Grace và công chúa giả mạo để tạo ra kế hoạch này. Thứ hai, nếu Henry không biết gì, thì có thể anh ta chỉ đang làm theo chỉ thị của công chúa giả mạo và nữ quan Grace. Lom, đây là một chuyện lớn, không giống những lần con làm trái lệnh cấp trên rồi bị điều chuyển công tác như trước đây đâu. Ba không biết con đang lên kế hoạch gì, nhưng nếu con định làm chuyện nguy hiểm, thì hãy tránh xa và đừng để bản thân bị cuốn vào. Bởi vì đến lúc đó, ngay cả chức vụ của ba cũng sẽ không thể bảo vệ con. Ba hãy cứ yên tâm về chức vụ của mình, nếu con làm điều gì sai trái, con sẽ tự chịu trách nhiệm, đảm bảo ba sẽ không bị liên lụy. Sau khi nói xong, Oyo cúi người chào ba của mình, rồi rời đi. Cái con bé này, sao lại bướng bỉnh như vậy, làm việc gì cũng vội vàng, chẳng bao giờ chịu nghe lời ba nó gì cả. Anh thực sự không nhận ra sao, tính cách của Lom giống ai? Ý em là nói con bé giống anh đó hả? Chứ còn gì nữa, ngày trước anh cũng nóng vội hệt như vậy mà. Đừng nói là anh đã quên rồi đấy nhé. Khunyo, em lúc nào cũng đứng về phía con bé. Khun Blue chơi đàn piano hay thật đó? Khun Wayo trở về từ khi nào vậy? Nếu tôi là kẻ xấu, Khun Blue có lẽ đã không thoát được rồi. Nếu không có sự giúp đỡ của Khun Wayo vào tối hôm đó, tôi có lẽ đã không còn mạng để mà nói chuyện. Catherine đáp lại. Người cảnh sát duy nhất bảo vệ nàng nơi đất nước xa lạ này, giờ đây đã trở thành hộ vệ của nàng. Bởi vì lúc này, những người trung thành với nàng và phụ hoàng tại Madeline đều đã bị quân phản loạn nắm quyền kiểm soát. Ngay cả nàng còn không thể tin được rằng Grace lại có thể lên kế hoạch thâm độc đến mức như thế, một kế hoạch gần như không thể dễ dàng bị phát hiện, trừ phi nàng tìm ra bằng chứng quan trọng, như chiếc vòng cổ kim cương hoàng gia bị cướp mất và vương miện của công chúa. Khun Blue chơi đàn piano rất hay. Tôi biết bây giờ không phải là lúc để thư giãn, nhưng ở đây, tôi chẳng có việc gì để làm cả. Tôi không trách người, như tôi đã nói, Khun Blue có thể chơi đàn piano, hoặc ở đây có máy hát đĩa mà người có thể dùng để giải khuây. Khun Wayo, có tin tức gì mới không? Tôi hiện tại đang bị theo dõi bởi người của Madeline. Wayo chia sẻ những thông tin quan trọng từ ba mình là đại tướng Watit cho Catherine, và cố gắng thu thập thông tin về Henry từ công chúa. Về hai giả thuyết của Wayo, cuối cùng chỉ có công chúa Catherine mới có thể quyết định đâu là sự thật. Ý cô là gì, nói rõ đi. Trưởng đội cận vệ hoàng gia Madeline Henry, hiện đang theo dõi từng động thái của tôi. Tôi nghĩ từ hôm nay, có lẽ tôi sẽ không thể quay lại đây nữa cho đến khi công chúa giả lên đường thăm các nước láng giềng. Henry luôn trung thành với tôi, thậm chí ngay cả cha anh ta, Antoine, cũng luôn trung thành với phụ hoàng. Tại sao anh ta lại sẵn sàng hợp tác với Grace và người phụ nữ bí ẩn mà tôi không quen biết kia, làm ra những việc độc ác như thế này chứ? Catherine nhắc đến Antoine, người thư ký trung thành của hoàng gia, là thư ký đắc lực của phụ hoàng. Và, Henry là trưởng đội cận vệ của nàng, luôn được tin tưởng. Nếu mọi chuyện đúng như lời Wayo nói, điều này có nghĩa là những kẻ âm mưu đã luôn ở rất gần nàng, mà nàng thì không hề nhận ra. Rằng Grace và Henry có thể là người đứng sau tất cả. Trong đêm hôm đó, dù nàng đã ngất đi, nhưng vẫn có thể đã nghe thấy một giọng nói của nam nhân. Quyền lực và tiền bạc luôn có thể làm thay đổi con người. Nếu Grace có một công chúa giả mạo giống hệt tôi, với trang sức hoàng gia và sự ủng hộ của Henry, thì tôi nghĩ việc chứng minh mình là công chúa kế vị thực sự của Madeline, gần như không thể rồi. Khun Blue, đừng vội mất hy vọng. Tôi hiện giờ không có sức mạnh trong tay, càng không có quyền lực. Tôi chẳng còn gì cả. Khun Blue còn có tôi. Không có âm thanh đáp lại. Catherine ngước lên nhìn Wayo. Dù chỉ là một sĩ quan cảnh sát nhỏ bé, không thể so với cả đội quân của Madeline. Nhưng, như tôi đã nói, một khi đã nhận lời giúp đỡ, tôi sẽ cố gắng làm hết sức mình. Tôi có một câu hỏi. Khuôn mặt thanh tú hiện lên một chút ngạc nhiên, Wayo nhận ra công chúa đang nhìn mình với ánh mắt nghiêm túc, và rồi hỏi một câu hỏi. Wayo đáp lại bằng ánh mắt kiên định, sẵn sàng lắng nghe câu hỏi của nàng. Tại sao Khun Wayo lại tin và chắc chắn rằng tôi mới chính là công chúa thật vậy? Bởi vì giữa tất cả những điểm giống nhau, có một thứ rất khác biệt. Công chúa giả mạo và tôi có điểm gì khác nhau? Đôi mắt. Đôi mắt. Tôi đã cố so sánh mình với bức ảnh công chúa giả mạo kia, thậm chí ngay cả tôi còn cảm thấy cô ta rất giống mình, huống hồ chi những người khác trong Madeline dễ dàng bị cô ta lừa như vậy. Tôi không thể giải thích một cách xác đáng, nhưng tôi biết chúng rất khác biệt.
Đôi mắt của Khôn Blue có một ánh sáng mà tôi có thể nhận thấy rõ ràng, như những ngôi sao lấp lánh trên bầu trời đêm, còn đôi mắt của công chúa giả mạo kia thì như một bầu trời đêm tối tăm, không có sao. Không có âm thanh đáp lại. Đôi mắt của Khôn Blue là duy nhất. Chương 2, công chúa xứng đáng với vương miện. Đôi mắt của mình có gì đặc biệt chứ? Catherine nhìn chằm chằm vào hình ảnh phản chiếu của bản thân trong gương, một diện mạo chẳng có gì khác biệt so với người bình thường. Lúc này, nàng mặc trang phục giản dị mà Wayo đã chuẩn bị sẵn, sử dụng những vật dụng thiết yếu đơn giản để có thể hòa nhập vào đám đông mà không thu hút sự chú ý. Dù vậy, Wayo vẫn kiên quyết yêu cầu nàng không được rời khỏi đây, liên tục nhắc nhở nàng phải đặt sự an toàn của bản thân lên hàng đầu, tránh vì một phút bốc đồng hay bất cẩn mà rơi vào tay quân thù. Nếu đúng là vậy, liệu phụ hoàng có nhận ra mình không? Câu hỏi này trước mắt chưa có lời giải đáp, nhưng Catherine tin phụ hoàng cũng sẽ giống như Wayo, có thể nhận ra nàng từ những điểm khác biệt dù chỉ là nhỏ nhất. Mặc dù mới quen biết không lâu, nhưng niềm tin và sự tin tưởng của Wayo đã khiến nàng tràn đầy hy vọng. Nàng tin phụ hoàng cũng sẽ có thể phân biệt những điểm khác biệt tinh vi ấy. Tuy nhiên, thử thách lớn nhất trước mắt chính là làm thế nào để bí mật trở về Medellin mà không để quân phản loạn, những kẻ tin rằng đã loại bỏ được nàng, phát giác. Mặc dù việc trở về nước càng sớm càng tốt có vẻ là phương án hợp lý nhất, nhưng Wayo nói với nàng rằng điều đó dường như bất khả thi. Bởi vì ở Medellin, nàng đã trở thành một kẻ không tồn tại, còn tại Thái Lan, nàng lại là một người không quốc tịch. Lúc này đây, điều duy nhất nàng có thể làm chính là kiên nhẫn chờ đợi, chờ đến khi cơ hội thích hợp xuất hiện. Nhưng cơ hội ấy có thể sẽ chỉ đến một lần duy nhất, nếu phạm sai lầm, nàng có thể sẽ không may mắn mà sống sót lần nữa. Không chỉ ngôi vị thừa kế bị đe dọa, mà ngay cả Wayo, một nữ cảnh sát vô tội, cũng đang đặt cược cả mạng sống của mình vào nguy hiểm vì đã bị cuốn vào vụ việc này. Khôn Blue, tiếng gõ cửa nhẹ nhàng vang lên, kèm theo giọng nói gọi tên nàng, đã đưa Catherine ra khỏi dòng suy nghĩ hỗn độn và những kế hoạch đang hình thành trong đầu. Nàng chuyển sự chú ý về phía người đang đến tìm mình vào lúc nửa đêm này. Khôn Blue đã ngủ chưa? Có nghe thấy tôi nói không? Nếu là trước đây, nàng chắc chắn sẽ bày tỏ thái độ khó chịu với Wayo, vì nàng không thích bị quấy rầy vào giờ nghỉ ngơi, nhất là khi đây là khoảng thời gian riêng tư. Nhưng lúc này đây, vì sự an toàn của bản thân, nàng bắt buộc phải dựa vào Wayo, nghe theo sự sắp xếp của nữ hộ vệ tạm thời này. Cho nên, nàng đã gạt bỏ thói quen cũ, nhẹ nhàng đáp lại. Khôn Wayo có chuyện gì muốn nói với tôi sao? Tôi vừa nhận được cuộc gọi triệu tập khẩn cấp, buộc phải lập tức quay trở về khách sạn ngay bây giờ. Khôn Wayo cứ đi làm nhiệm vụ của mình đi, tôi sẽ ở đây chờ. Công chúa Catherine giả mạo đã thay đổi lịch trình, dự định rời khỏi Thái Lan vào sáng nay. Nhưng kế hoạch ban đầu phải 3 ngày nữa tôi mới rời đi để đến Nhật Bản mà. Đúng, kế hoạch ban đầu là vậy. Tôi không chắc vì sao lịch trình lại thay đổi, nhưng tôi nghĩ đây có thể là một tin tốt cho Khôn Blue. Nếu phe của công chúa giả rời khỏi Thái Lan, tình hình của Khôn Blue có thể sẽ thuận lợi hơn. Tôi cũng mong là thế. Wayo lặng lẽ nhìn khuôn mặt xinh đẹp của Catherine, giọng nàng trầm thấp và đầy bất lực khi nhắc đến số phận của chính mình. Nhìn thấy điều đó, Wayo không khỏi cảm thấy xót xa, một công chúa cao quý như Catherine, nay lại phải sống như một thường dân. Chịu đựng sự sỉ nhục và khốn khổ khi ngai vàng của nàng bị quân phản loạn chiếm đoạt. Tôi sẽ quay lại sớm nhất có thể vào sáng ngày mai. Tôi biết rồi, hãy cẩn thận. Khôn Blue cũng vậy, đừng ra ngoài, đợi tôi trở về. Tôi đã hứa rồi, hay là Khôn Wayo không tin tôi? Chỉ là tôi lo Khôn Blue sẽ thay đổi ý định mà rời khỏi đây. Lấy danh dự của một công chúa, tôi thề rằng một khi đã hứa, tuyệt đối sẽ không bao giờ nuốt lời. Dù đã mất đi danh dự của mình, nhưng với tư cách là người thừa kế hợp pháp của hoàng thất, nàng vẫn sẽ giữ đúng lời hứa. Tuân lệnh là cách trả lời của nam nhân, với nữ nhân, phải nói vâng chứ. Chỉ là tôi cảm thấy tuân lệnh phù hợp với tình cảnh này hơn. Tôi hoàn toàn không thể hiểu nổi cách nghĩ của cô đó. Wayo khẽ mỉm cười, sau đó để làm dịu đi bầu không khí căng thẳng, cô đứng thẳng người, cố ý giơ tay lên bắt chước động tác chào theo nghi thức của cận vệ hoàng gia Medellin, như thể muốn làm công chúa Catherine vui vẻ sau khi nàng nhận ra sự sai lệch và nghiêm túc sửa lại cách xưng hô của nam và nữ. Sao cho đúng theo quy tắc hoàng gia? Rõ ràng biết cái gì đúng, cái gì sai, nhưng tại sao vẫn chọn cách làm sai? Có những chuyện mà cảm xúc còn quan trọng hơn cả việc đúng sai. Có thể giải thích cho tôi hiểu được không? Tạm thời nợ Khôn Blue một lời giải thích, tôi sẽ sớm an toàn quay trở về. Alo, Bim, có chuyện gì sao, chị Lom, sao lại gọi em vào giờ này? Bim, hãy giữ nguyên đội hình, chị đang ở xa và có thể sẽ đến trễ một chút. Giữ nguyên đội hình gì cơ? Em chưa nhận được lệnh triệu tập về khách sạn sao? Công chúa Catherine đã thay đổi lịch trình, cô ấy sẽ khởi hành đến Nhật Bản vào sáng nay. Không có, chị Lom, không ai trong đội nhận được thông báo nào như vậy cả. Không có âm thanh đáp lại. Ai đã báo tin đó cho chị vậy? Alo, chị Lom, chị còn nghe em nói không? Chị Lom, là cái bẫy. Wayo giận dữ chửi thầm khi nhận ra mình đã rơi vào kế hoạch của kẻ thù. Dù đã cảnh giác từ trước, cô không chắc liệu mình còn kịp quay về bảo vệ công chúa Catherine hay không. Lệnh triệu tập khẩn cấp mà cô nhận được đến từ chính vị cấp trên của mình, cho nên cô mới không chút nghi ngờ. Nhưng bây giờ, cô nhận ra hắn rất có thể đã thông đồng với quân phản loạn của Medellin. Wayo nhanh chóng xoay vô lăng đổi hướng và nhấn ga hết mức. Kim đồng hồ tốc độ tăng vọt, phản ánh đúng nhịp đập gấp gáp trong lòng cô. Cô phải quay về căn cứ bí mật mà cô rời đi cách đây không lâu, nơi mà công chúa Catherine. Người cô thề sẽ bảo vệ nàng bằng cả mạng sống của mình đang chờ đợi được giải cứu. Khôn Blue, xin hãy chờ tôi. Cùng lúc đó, quân phản loạn đã bắt đầu hành động. Theo tín hiệu điện thoại mới nhất, con danh cảnh sát đó đã giấu công chúa ở đây. Mọi thứ sẵn sàng rồi, mau hành động đi, xử lý cho gọn gàng vào. Rõ, đại ca. Nếu Henry mà phát hiện công chúa vẫn còn sống, hắn sẽ truy sát tất cả chúng ta đấy. Nhất định phải kết thúc mọi chuyện trong đêm nay. Tên cầm đầu nghiêm giọng ra lệnh, chúng đã nhận được một khoản thù lao cách xù từ thế lực phản loạn Medellin. Nhưng do sai sót trong kế hoạch, đã vô tình để công chúa Catherine trốn thoát, khiến mọi thứ bị trì hoãn.
Giờ đây, những kẻ phản loạn Medellin đã bắt đầu nghi ngờ và yêu cầu bằng chứng xác thực rằng công chúa thật đã chết. Bằng mọi giá, tối nay phải biến công chúa trở thành một cái xác, nghe rõ chưa? Nhận lệnh, những tên sát thủ bí mật nhanh chóng tiếp cận ngôi nhà, di chuyển trong bóng tối với sự cẩn trọng tối đa. Lần trước, chúng đã đánh giá thấp khả năng sinh tồn của công chúa và sự can thiệp của Ueyo. Nhưng lần này, chúng quyết không để nàng có cơ hội sống sót. Với việc Ueyo không có mặt ở đây, mọi thứ sẽ trở nên dễ dàng, và Catherine sẽ trở thành con tốt cuối cùng phải hy sinh trong ván cờ này. Bên trong căn phòng tối, Catherine mở mắt. Lẽ ra nàng đã chìm vào giấc ngủ, nhưng có điều gì đó khiến nàng tỉnh giấc, một âm thanh kỳ lạ từ hướng cửa trước của ngôi nhà. Ueyo vừa rời đi không lâu, liệu có phải cô ấy quên gì đó và quay trở lại không? Nếu đúng là vậy, đáng lẽ nàng phải nghe thấy tiếng động cơ xe từ bên ngoài cửa chứ. Nhưng không, xung quanh lại yên ắng một cách bất thường. Rồi nàng lại nghe thấy tiếng bước chân, rất nhẹ, như thể ai đó đang cố tình giảm bớt trọng lượng, chậm rãi tiến về phía cửa phòng của nàng, tiếp đó là tiếng xoay nắm tay cửa, cho đến khi nhận ra cửa đã bị khóa trái, tiếng cạch cửa mạnh mẽ mới vang lên. Catherine ngay lập tức cảnh giác, vươn tay cầm lấy chiếc bình hoa gần nhất làm vũ khí. Trong tình huống này, đó là thứ duy nhất nàng có thể dùng để tự vệ. Nàng di chuyển đến phía sau chiếc tủ quần áo gần cửa, để ít nhất nếu cánh cửa bị cậy mở ra, sẽ có một không gian giúp nàng ẩn nấp và chờ cơ hội phản công thay vì đứng yên một chỗ chỉ khiến nàng dễ dàng trở thành mục tiêu hơn. Rầm, một tiếng đập mạnh vang lên, cánh cửa phòng bị đá tung, rơi xuống sàn. Một gã đàn ông lạ mặt, tay cầm súng, bước vào với thái độ sẵn sàng bóp cò. Ánh mắt hắn quét nhanh khắp căn phòng, tìm kiếm Catherine. Với diện tích căn phòng nhỏ hẹp, hắn biết mình sẽ sớm tìm ra nàng. Công chúa điện hạ, đừng lãng phí thời gian chơi trốn tìm nữa. Không có âm thanh đáp lại. Mau ra đây đi, dù có kéo dài thời gian đến đâu, cuối cùng vẫn phải chết mà thôi. Catherine nín thở nhìn gã đàn ông tiến gần đến tủ quần áo, nơi nàng đang ẩn nấp mà bất giác siết chặt chiếc bình hoa trong tay, sẵn sàng giáng một đòn chí mạng khi hắn tới gần hơn nữa. Nhưng ngay khi nàng chuẩn bị ra tay, gã đàn ông đột nhiên đổ gục xuống. Một tiếng động nhỏ khẽ vang lên, và một viên đạn đã xuyên trúng vào người hắn. Phát súng đến từ một khẩu súng gắn ống giảm thanh, rõ ràng người bắn không muốn gây ra bất kỳ tiếng ồn nào để tránh thu hút nhiều kẻ thù đến. Khôn Ueyo, suýt, Ueyo ra hiệu Catherine giữ im lặng. Cô biết rõ tình hình lúc này vô cùng nguy hiểm, chỉ một phút sơ suất liền có thể đồng nghĩa với cái chết. Catherine cũng nhận thức rõ điều đó, dù rất bất ngờ khi Ueyo kịp thời xuất hiện vào thời điểm quan trọng. Nàng vẫn có thể nhanh chóng nhận ra cô ấy đã đột nhập qua cửa sổ thay vì đi vào từ cửa chính, nơi khả năng cao đã bị mai phục. Chỉ cần chậm trễ một chút nữa thôi, có lẽ lời hứa bảo vệ công chúa của Ueyo đã không thể thực hiện được, và Catherine cũng sẽ rơi vào tay những kẻ máu lạnh kia. Chúng ta phải trốn ra từ cửa sau, nhưng có rất nhiều kẻ địch ngoài đó. Tôi nghe thấy tiếng bước chân ở khắp nơi. Ngay bây giờ, hãy tin tôi, Khun Blue. Tôi tin cô, Khun Ueyo. Tôi sẽ không để lũ vô dụng đó làm người bị thương đâu. Không chút do dự, Ueyo nắm lấy tay Catherine, dù cô biết hành động như vậy có thể hơi thô lỗ đối với một vị công chúa cao quý. Nhưng trong tình huống nguy cấp này, cô không có thời gian để bận tâm những nghi thức đó, mà ưu tiên hàng đầu của cô chính là phải đảm bảo an toàn tuyệt đối cho công chúa. Sau khi xác nhận lối thoát phía sau an toàn, Ueyo lập tức hộ tống Catherine trèo qua cửa sổ trước. Thế nhưng, ngay khi Ueyo chuẩn bị theo sau, một tên địch đã bất ngờ xông vào phòng và phát hiện ra họ. Ueyo buộc phải dừng lại để đối phó với mối đe dọa bất ngờ này. Đại ca, Khôn Ueyo, cẩn thận. Catherine hét lớn cảnh báo khi thấy một kẻ địch đang nhắm súng chĩa thẳng vào Ueyo, trong khi cô vẫn còn đang nửa người bên ngoài cửa sổ. Tình huống càng tệ hơn khi tên đó có thân hình cao lớn, sức mạnh vượt trội, và Ueyo rõ ràng đang ở thế bất lợi. Trong khoảnh khắc nguy cấp, Catherine không chút do dự trèo ngược vào phòng, vớ lấy chiếc bình hoa gần nhất đập mạnh vào đầu tên địch đang cố siết chặt cổ Ueyo từ phía sau. Chát, chiếc bình vỡ tan tành, mảnh sứ văng tứ tung khắp nơi. Có tiếng động từ bên đó. Khôn Blue, chạy đi. Ueyo lập tức đẩy Catherine về phía lối thoát, ra hiệu nàng đi trước. Ngay sau đó, cô rút súng và bắn vào kẻ thù một cách chính xác trong nỗ lực khống chế tình hình. Dù vừa bị siết cổ đến mức suýt nghẹt thở, Ueyo vẫn dựa vào ý chí kiên cường và bản năng chiến đấu sắc bén để phản công. Nếu không nhờ hành động mạo hiểm của Catherine, cô có lẽ đã mất thế chủ động và bị khống chế hoàn toàn rồi. Kẻ địch đáp trả bằng những loạt đạn bắn loạn xạ, cố ngăn con mồi trốn thoát. Nhưng Ueyo vẫn giữ vững tinh thần, từng phát súng của cô đều rất chính xác, nhắm thẳng vào điểm yếu của chúng. Bởi vì cô nhận thức rõ đạn dược trong tay mình có hạn. Sau một trận đấu súng căng thẳng, Ueyo đã hạ gục 2 kẻ địch trong phòng, rồi đẩy lui thêm 2 tên khác nữa ngoài hành lang. Tuy nhiên, theo ước tính nhanh của cô, tổng số kẻ tấn công là 8 tên, và hiện tại có 4 tên vẫn còn đủ khả năng chiến đấu. Mặc dù đã tiêu diệt được một nửa, nhưng tình thế vẫn không hề có lợi cho cô và Catherine. Không thể đối đầu trực diện nữa. Ueyo nhanh chóng đưa ra quyết định, nếu cứ tiếp tục giao tranh, họ có nguy cơ chịu thiệt hại còn lớn hơn. Thay vì mạo hiểm, cô cần phải tìm cách rút lui an toàn, sau đó chờ đợi tình hình ổn định trước mới tính tới kế hoạch phản công. Khôn Blue, chúng ta phải rút lui, cơ hội có thể tìm lại. Ueyo đã tự nhủ rằng cô sẽ không để sự an toàn của Catherine bị đe dọa bởi sai lầm trong chiến thuật của mình. Tôi có giấu một chiếc mô tô. Khôn Blue có từng ngồi xe phân khối lớn bao giờ chưa? Không có âm thanh đáp lại. Catherine lắc đầu, sử dụng cử chỉ thay vì trả lời. Ueyo sau đó nhanh chóng đưa nàng ngồi lên yên sau, tự tay đội mũ bảo hiểm cho nàng, rồi khởi động xe, sẵn sàng rời khỏi nơi đã không còn an toàn này nữa. Nếu thấy sợ, cứ ôm chặt lấy tôi. Khôn Ueyo, bọn chúng vẫn đang đuổi theo. Hãy tin tôi, Khôn Blue sẽ an toàn thôi. Catherine nhắm chặt mắt khi chiếc mô tô lao vút đi, cảm nhận cơn gió mạnh quét ngang gương mặt. Với tốc độ này, nàng không thể ước lượng họ đã chạy được bao xa. Tuy nhiên, cùng với sự căng thẳng, nàng cũng dần cảm nhận được một chút yên tâm. Catherine siết chặt eo Ueyo, dựa vào cô như một điểm tựa vững chắc, tin tưởng Ueyo sẽ giữ đúng lời hứa bảo vệ nàng. Nơi trú ẩn đó không còn an toàn nữa. Kẻ địch truy lùng quá nhanh.
Xin lỗi, lần này là lỗi của tôi không nghĩ cấp trên lại có liên quan đến chuyện này, suýt nữa đã rơi vào bẫy rồi. Không phải lỗi của Khun Wayo, chúng ta đâu thể biết ai là đồng bọn của Grace. Trong tình thế hiện tại, bất kỳ ai cũng có thể là kẻ phản bội, không ai có thể đoán trước được Wayo sẽ rơi vào bẫy của chính những kẻ cô ấy tin tưởng. Catherine cũng từng mắc sai lầm tương tự như vậy, nên nàng không trách Wayo. Hơn nữa, Wayo đã không ngần ngại đặt cược cả mạng sống của mình chỉ để bảo vệ nàng. Nhưng tôi đã hứa với người rồi, nếu hôm nay Khun Lu gặp phải chuyện gì, tôi sẽ không bao giờ tha thứ cho bản thân. Nhưng tôi vẫn an toàn mà, lần này tôi có thể thoát được là nhờ có Khun Wayo. Nhưng, tôi thực sự rất biết ơn cô. Lần này, Catherine là người chủ động ngắt lời, nàng không muốn Wayo cứ mãi tự trách về những thứ nằm ngoài tầm kiểm soát. Không ai mong muốn tình huống này xảy ra, và cả hai đều đã cố gắng hết sức để vượt qua nó. Tôi cũng muốn cảm ơn Khun Lu, cảm ơn tôi, nhưng tôi vẫn chưa làm gì cho Khun Wayo mà. Là Khun Lu đã cứu tôi đấy, khi nãy, tôi suýt mất mạng, nếu không nhờ có Khun Lu, tôi đã xuống suối vàng từ lâu rồi. Sao lại, xuống suối vàng, được, Khun Wayo vừa nói kẻ địch đã biết chỗ ẩn náu của chúng ta mà. Nôm na Catherine hiểu, xuống suối vàng, tức có nghĩa là, bị phát hiện, hoặc, đang gặp nguy hiểm ngay lúc này, thay vì, suýt chết trong quá khứ, như ý Wayo nói. À, ý tôi không phải vậy, thôi, quên đi, dù sao Khun Lu cũng đã rất tuyệt rồi, tiếng Thái của người cũng tiến bộ rồi đấy. Wayo bật cười, không kìm được khi thấy vẻ mặt bối rối đáng yêu của Catherine. Nàng không hiểu câu nói đùa của cô, nhưng cũng không có gì ngạc nhiên. Dù sao thì họ cũng đến từ hai quốc gia, hai nền văn hóa, hai ngôn ngữ, thậm chí hai địa vị hoàn toàn khác nhau mà. Việc họ có thể trò chuyện bằng tiếng Thái như thế này đã là một kỳ tích rồi. Huống hồ chi, ngay cả Wayo còn chẳng biết một chữ nào trong ngôn ngữ của Madeline. Nhưng tôi muốn biết, nó cũng chẳng có gì quan trọng cả. Tôi vẫn muốn học. Được rồi, xuống suối vàng, ở đây đơn giản có nghĩa là chết. Vậy thì tôi không cho phép cô xuống suối vàng. Khun Wayo phải trở về nhà mới. Trở về nhà mới là cái gì? Trong tiếng Thái không có từ này đâu, Khun Lu. Nghĩa là, tôi không cho phép Khun Wayo chết. Catherine không thể để viên cảnh sát tốt bụng này hy sinh mạng sống vì bảo vệ nàng. Nếu họ phải sống sót, thì họ phải cùng nhau sống sót. Nếu nhất định phải có một người hy sinh, nàng sẽ không bao giờ ích kỷ đến mức lấy mạng sống của Wayo để đổi lấy sự an toàn cho chính mình. Tuân lệnh, thưa bệ hạ. Đã bảo là phải dùng, điện hạ, rồi mà. Vậy thì kết hợp cả hai đi, gọi là, bệ hạ điện hạ. Khun Wayo, tôi thực sự sắp kiệt sức vì cô rồi đấy. Cuộc chiến này thuộc về Madeline, và Catherine, với tư cách là công chúa kế vị, phải gánh vác toàn bộ trách nhiệm, một mình. Lom, đã xảy ra chuyện gì vậy? Chị Dean, mọi chuyện rất phức tạp, em sẽ giải thích sau. Em làm chị lo lắng đấy, Lom. Em gọi điện bảo chị cử người đến đón em, lại còn yêu cầu chị nói với chú Watit rằng em không hề liên lạc. Vì chuyện này, chị đã dặn cả Nam và Phai cùng chú ý. Mà, Lom, em đi với ai vậy? Đây là Khun Lu, người mà hiện tại em có nhiệm vụ bảo vệ và giúp đỡ. Wayo giới thiệu vị khách quan trọng này với chị gái mình, vì cô đã lên kế hoạch trốn ở trang trại tại Senjai một thời gian, cho đến khi tìm được giải pháp cho tình thế khó khăn hiện tại. Nhưng, cô cũng nói rõ dự định của mình rằng chỉ tạm thời ở lại đây vài ngày. Vì không muốn liên lụy đến chị Kasama và chị dâu Thipperfa. Bởi vì sự việc này liên quan đến cả hai quốc gia, nó quá nguy hiểm để kéo thêm nhiều người vào cuộc. Khun Lu, đây là chị Dean, chị họ của tôi. Rất hân hạnh được gặp, Khun Dean. Rất hân hạnh, nào, mau vào nhà đi. Catherine quan sát Kasama, người mà Wayo nhắc đến với cái tên chị Dean. Trên đường đến phía bắc Senjai, Wayo đã kể về nơi này. Trang trại này thuộc về người thân của Wayo, và cô ấy tin rằng đây sẽ là nơi trú ẩn an toàn nhất vào lúc này. Nó không chỉ giúp họ tránh khỏi sự truy đuổi của kẻ thù, mà còn tạo cơ hội để họ lên kế hoạch cho nước đi tiếp theo. Chị Dean, Khun Lom đã đến rồi phải không? May quá, Rose đã chuẩn bị phòng xong rồi. Rose là tên gọi thân mật của Thipperfa, vợ của Kasama, cũng là chị dâu của Wayo. Rose, đây là Khun Blue, người mà Lom nói muốn giới thiệu với em đó. Hân hạnh được gặp, Khun Rose. À, thật á, đây là... Rose, em sao thế? Đây là công chúa Catherine Blue Delena của Vương quốc Madeline. Chị, em nhớ rất rõ, em đã nhìn thấy cô ấy trên bản tin hoàng gia. Khi cô ấy đến thăm Thái Lan, em còn nói với chị là cô ấy quý phái và thanh lịch đến mức không thể tin được đó. Bình tĩnh nào, Rose, nếu Khun Blue thực sự là công chúa, thì làm sao cô ấy lại ở trong nhà chúng ta cùng với Lom được? Có thể em nhớ nhầm, hoặc cô ấy chỉ tình cờ trông giống công chúa thôi. Tôi rất vui khi cô nhận ra tôi, cảm ơn cô rất nhiều. Ít nhất thì, ngoài Wayo ra, bây giờ còn có Rose nhận ra thân phận của nàng. Điều này khiến Catherine cảm thấy nhẹ nhõm phần nào. Nàng ít ra vẫn còn có người có thể chứng minh nàng là ai, mặc dù nàng hiện tại đã bị mạo danh bởi một người phụ nữ vô danh do Grace sắp đặt. Lom, chuyện này là sao? Chị Dean, em đã nói rồi mà, chuyện này rất phức tạp. Wayo bất lực cười nói. Chị Dean, nhanh cúi chào điện hạ đi, sao có thể nói chuyện ngang hàng như vậy được, nhỡ điện hạ hiểu lầm là chúng ta không tôn trọng cô ấy thì sao? Dân nữ đáng tội, xin bái kiến công chúa điện hạ. Wayo bật cười khi nhìn chị dâu vì quá kích động mà trở nên lúng túng. Kasama cũng bị lời nói của Thipperfa làm ảnh hưởng, không biết có nên làm theo hay không. Tuy nhiên, Catherine đã lập tức lên tiếng ngăn Thipperfa lại, không muốn cô ấy sử dụng các nghi thức của hoàng gia. Sau đó, tất cả họ đã có một buổi trò chuyện, và Wayo đã thuật lại đại khái về những chuyện đã xảy ra. Nếu không phải tận mắt nhìn thấy hoặc nghe chính miệng Khun Lom xác nhận, Rose chắc chắn sẽ không tin lại có chuyện động trời như vậy xảy ra đâu, chị Dean. Đúng vậy, chị cũng thấy rất khó tin, đây là một chuyện vô cùng nghiêm trọng, nó vượt quá khả năng giải quyết của một mình Lom rồi. Ít nhất thì chúng ta cần nhờ đến sự giúp đỡ của chú Watit. Chị cũng biết ba em là người như thế nào mà, Dean. Cho dù em có kể, ông ấy cũng sẽ không tin đâu. Thậm chí còn có thể giao Khun Blue cho phía Madeline xử lý nữa, vì khả năng ông ấy sẽ nghĩ chuyện này chẳng liên quan gì đến đất nước chúng ta. Cũng rất khó để giải thích chuyện này, Lom.
Để khiến người khác tin, công chúa thật đã bị mạo danh, thực sự không dễ dàng gì. Đúng vậy, hơn nữa, công chúa giả vẫn đang xuất hiện trước công chúng mỗi ngày, lại còn được lực lượng cận vệ hoàng gia Medellin và Thái Lan bảo vệ nghiêm ngặt nữa, không ai có thể tiếp cận được cô ta. Vậy thì, Khun Blue làm sao chứng minh thân phận của mình đây chứ? Rose hoàn toàn không thấy có cách nào cả. Ueyo thừa nhận chị Kasama và chị dâu Tipperfa nói đúng, ý kiến và nhận định của họ rất hợp lý. Hiện tại, họ vẫn chưa tìm ra cách giải quyết, nhưng cô biết rằng họ cần lập kế hoạch và tìm kiếm một cơ hội đột phá. Một điều mà cô chắc chắn đó là cô không thể bỏ mặc Catherine Blue Delena, để nàng một mình đối mặt với số phận tàn khốc như thế này. Em không biết nên làm gì để giải quyết chuyện này, nhưng em biết em nhất định phải bảo vệ cô ấy. Nếu thế giới này tàn nhẫn với một công chúa kế vị, vậy thì một người bình thường như cô, ít nhất cũng có thể dành cho Blue một chút tử tế trong những ngày tháng tồi tệ này. Khun Blue ra ngoài đi dạo sao? Tôi không ngờ ở đây lại có hoa diên vĩ. Khun Blue thích hoa diên vĩ sao? Nếu muốn, người có thể hái một ít, Khun Rose chắc sẽ không phiền đâu. Ueyo mỉm cười, nói. Không sao, tôi chỉ tình cờ nhìn thấy chúng và nhớ về quê hương mình thôi. Catherine nhẹ nhàng chạm vào những cánh hoa, ký ức về Medellin xa xôi chợt ùa về. Nàng nhớ quê hương mình, nhớ nơi nàng đã lớn lên. Nỗi nhớ ấy càng trở nên sâu sắc hơn khi nàng không biết đến bao giờ mới có thể quay trở về nơi mà nàng gọi là nhà. Ở Medellin, gần hoàng cung của người cũng trồng hoa diên vĩ sao? Hoa diên vĩ là loài hoa biểu tượng của tôi, Catherine khẽ nói, phụ hoàng từng nói, tôi từ nhỏ đã yêu thích hoa diên vĩ. Vì vậy, ông ấy đã ra lệnh trồng rất nhiều hoa xung quanh nơi ở của tôi. Tại sao hoa diên vĩ lại trở thành biểu tượng của người vậy? Nó mang ý nghĩa gì? Hoa diên vĩ là loài hoa tượng trưng cho sự kiên cường, bền bỉ và cao quý, giống như đôi mắt của bầu trời vậy. Tôi hiểu rồi, có lẽ đó chính là lý do vì sao quốc vương lại chọn nó làm biểu tượng cho Khun Blue. Nhưng nếu tôi không thể giải quyết mọi chuyện, hoặc để mọi thứ rơi vào tình trạng không thể cứu vãn, thì công chúa giả kia chắc chắn sẽ khiến phụ hoàng thất vọng về tôi. Kiên cường, bền bỉ và cao quý. Catherine cau mày khi nghe Ueyo lặp lại ý nghĩa của hoa diên vĩ. Nàng không hiểu đối phương đang muốn ám chỉ điều gì, chỉ là ánh mắt nghi hoặc của nàng không qua được quan sát của Ueyo, khiến cô ấy vội lên tiếng giải thích. Bởi vì Khun Blue sở hữu đầy đủ 3 phẩm chất ấy, nên người nhất định sẽ đánh bại được quân phản loạn. Ngay cả khi tôi kiên cường và bền bỉ, thì liệu tôi có còn cao quý như trước không? Sao lại nghĩ là không thể? Tôi đã trở thành một công chúa mất đi vương miện. Chỉ là một chiếc vương miện thôi mà, nếu vương miện cũng bị cướp mất, vậy thì hãy tìm một cái mới tạm thời thay thế nó. Nhưng tôi có thể tìm thấy một thứ như thế ở đâu kia chứ? Ngay tại đây, Khun Blue, xin hãy cho phép tôi. Sau khi khẽ nói lời đề nghị, Ueyo đưa tay ra phía sau, nơi cô đã giấu sẵn một chiếc vòng hoa được kết từ những bông hoa xinh đẹp. Cô đã đặc biệt nhờ chị dâu Rose làm nó giúp mình, bởi vì cô biết Khun Rose rất giỏi làm đồ thủ công mỹ nghệ và thiết kế những bó hoa đẹp. Trong khi tìm Catherine, Ueyo đã tình cờ nhìn thấy Khun Rose trong vườn, liền nhờ cô ấy làm một chiếc vòng hoa. Suốt cuộc trò chuyện vừa rồi, cô đã giữ chiếc vòng sau lưng, chỉ chờ thời điểm thích hợp để mang ra. Mặc dù vòng hoa không thể thay thế vương miện hoàng gia, nhưng với tôi, Khun Blue ở đâu cũng luôn là một công chúa. Không có âm thanh đáp lại. Hơn hết là, người vẫn sẽ luôn cao quý như vậy,